Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh Anh Min Audio. Trong tập trước, sau khi Đàm Vân luyện chế ra đan dược mà tất cả mọi người đều không biết tên là gì, nhưng hắn lại giới thiệu đấy là cực phẩm trú nhan Á Tôn Đan. Thế là lập tức bị Nhữ Yên vô cực vu khống cho tội danh ăn nói bừa bãi, dựa theo quy luật phải xử tử tại chỗ. Nhưng may mà lúc đó có Đàm Đài Huyền Trọng đứng ra bảo lãnh, thì Đàm Vân mới có cơ hội giải thích. Mà trong phần phúc khảo đan dược của mình, Đàm Vân đã khẳng định luôn, cực phẩm trú nhan Á Tôn Đan mà hiện tại mọi người công nhận, thì tại thời kỳ Trung Cổ nó chỉ là cực phẩm trú nhan bảo đan mà thôi. Bởi vì công dụng của nó có mỗi bảo trì dung nhan trong 30 năm không thay đổi, chứ không có công dụng kháng già yếu. Còn đan dược mà hắn luyện ra mới chân chính là cực phẩm trú nhan Á Tôn Đan. Bởi vì sau khi sử dụng, nó có thể bảo trì thanh xuân 300 năm, không chỉ có thế mà nó còn có công dụng kháng già yếu. Mà sau một hồi nghe Đàm Vân bốc phét, thì lúc này Chư Các Vũ lên tiếng nói: Đàm Vân, làm sao bản cung chủ có thể tin những lời ngươi nói là thật được? Nghe Chư Các Vũ nói vậy, Đàm Vân liền cười nói: Nếu thế Chư Các cung chủ đưa cho ta 100 vạn ức cực phẩm linh thạch, ta sẽ bán cho một viên, đến khi đó thử một cái là biết ngay. Thấy Đàm Vân nói thế, Chư Các Vũ lạnh giọng nói: Ai mà biết được đan dược ngươi luyện chế ra là cái gì, không may ta sử dụng xong, hiệu quả lại ngược lại so với ngươi quảng cáo thì làm sao? Mà Đàm Vân khi nghe mấy lời xỉ xói này của Chư Các Vũ thì thản nhiên nói: Cái đấy Chư Các cung chủ không cần bận tâm, cực phẩm trú nhan Á Tôn Đan đã bị thất truyền từ thời Trung Cổ, hiện tại người có thể luyện chế ra đan dược này vô cùng hiếm. Đối với loại đan dược quý hiếm như vậy, có bán cho Chư Các cung chủ hay không cũng phải xem tâm tình của vãn bối đã. Cho dù Chư Các cung chủ có ngàn vạn ức linh thạch thì ta cũng không bán đan dược này cho ngài đâu. Nói xong, Đàm Vân liền quay sang Thẩm Tố Băng không người nói: Thủ tịch, không bằng ngài ăn thử một viên xem thế nào. Bỗng dưng thấy Đàm Vân gọi mình lên thử thuốc, làm cho Thẩm Tố Băng có chút ấp úng nói: Cái này, hay là thôi đi. Thấy biểu hiện này của Thẩm Tố Băng, Đàm Vân cũng hiểu được đồ đệ của mình đã lo lắng quá nhiều, thế nên hắn liền quay sang Đường Hinh Doanh nói: Đường thủ tịch, hay là ngài ăn một viên đi, ngài yên tâm, không có độc đâu mà sợ. Mà Đường Hinh Doanh nghe Đàm Vân nói vậy, thì có chút do dự rồi nói: Ta cảm thấy bảo trì bộ dáng 25 tuổi này vẫn tương đối tốt, với lại ta thấy ngươi cũng tầm 23 tuổi, nếu sử dụng một viên thì bộ dạng cũng giống như vậy. Đàm Vân nghe vậy thì liền nói: Hồi bẩm thủ tịch, đệ tử vẫn muốn mình thành thục một chút, không muốn trở thành bộ dáng thiếu niên. Mà Đàm Vân vừa dứt lời, thì Thi Giao liền chạy đến chỗ hắn nói, để bản thân nàng sử dụng một viên, vì nàng muốn trở về bộ dáng lúc 18 tuổi. Nói xong, Thi Giao liền cầm lấy một viên đan dược đang trôi nổi trong hư không rồi cho vào miệng mình. Thấy Thi Giao nhanh thế đã nuốt vào đan dược rồi, nên Đàm Vân liền nói: Thi Giao, ban đầu khi sử dụng đan dược này sẽ có chút đau đớn, nhưng mà khoảng thời gian đau đớn này sẽ rất nhanh qua đi thôi. Mà lúc này, biến hóa trên người Thi Giao đều được mọi người ở đây nhìn thấy. Chỉ qua vài phút thời gian, nguyên bản Thi Giao sắp xỉ 20 tuổi đã trở về bộ dáng 18 tuổi. Trông thấy biến hóa đó của Thi Giao, khiến Đường Hinh Doanh và Thẩm Tố Băng vô cùng hâm mộ. Rồi hai nàng liền đảo mắt nhìn đến Đàm Vân, với ý định cũng muốn xin một viên, nhưng mà hiện tại lại không biết phải nói như thế nào. Thấy ánh mắt của hai người này, Đàm Vân liền cầm một viên đưa cho Đường Hinh Doanh rồi nói: Đường thủ tịch, đây là đệ tử hiếu kính ngài. Sau đó, Đàm Vân lại cầm thêm một viên nữa đưa cho Thẩm Tố Băng nói: Thủ tịch, viên này là của ngài. Vừa cầm được viên đan dược mà Đàm Vân đưa cho, thì Thẩm Tố Băng liền hướng hắn xin thêm một viên nữa. Thấy thế, Đàm Vân liền nói: Thủ tịch, đan dược này chỉ có hiệu quả ở lần đầu sử dụng thôi. Nghe Đàm Vân nói thế, Thẩm Tố Băng chỉ nói: Ta biết. Rồi nàng lại kiên quyết xin thêm một viên. Lúc này, Chư Các Vũ đứng ở một bên cũng đang thèm nhỏ dãi với đan dược của Đàm Vân, nhưng nàng ta biết chắc chắn Đàm Vân sẽ không cho mình dễ dàng như vậy. Thế là sau một hồi suy nghĩ, thì Chư Các Vũ liền hướng Đàm Vân nói: Đàm Vân, ngươi cho bản cung chủ 3 viên đan dược, như thế 3 tháng sau ngươi không cần cùng Nam Cung Ngọc Thấm quyết chiến nữa. Với lại ta sẽ đáp ứng trong vòng 100 năm để cho đệ tử của Hoàng Phủ Thánh Tông đi vào chư thần chiến trường thí luyện. Nghe thấy đề nghị đó của Chư Các Vũ, thì Đàm Vân liền nói: Cái đó đương nhiên là có thể, nhưng điều kiện phải là trong vòng vạn năm để cho đệ tử của Hoàng Phủ Thánh Tông tiến vào chư thần chiến trường mới được. Thấy Đàm Vân đưa ra yêu sách như vậy, Chư Các Vũ cũng không nhiều lời nữa, mà trực tiếp cự tuyệt luôn. Về phía Đàm Đài Huyền Trọng, sau khi thấy Đàm Vân đã chứng minh xong hiệu quả đan dược, thì liền hướng Nhữ Yên vô cực nói: Nhữ Yên tông chủ, như vậy đã chứng minh được đan dược mà Đàm Vân luyện chế ra là cực phẩm trú nhan Á Tôn Đan, vì thế dựa theo quy tắc thi đấu Đàm Vân hẳn là phải được 800 điểm chứ.
Nghe được lời này của Đàm Đài Huyền Trọng, thì Nhữ Yên Vô Cực cười lạnh nói. Ở đây chỉ có một mình Đàm Vân nói đan dược mà hắn luyện chế ra là cực phẩm trú nhan Á Tôn đan thôi, như thế làm sao có thể để cho mọi người tin phục. Nhữ Yên Vô Cực vừa nói xong, thì Chư Cát Vũ liền phụ họa thêm vào nói. Nhữ Yên tông chủ nói không sai, với lại linh dược mà Đàm Vân sử dụng cao nhất cũng chỉ đến thất giai, như thế có thể khẳng định, đan dược mà hắn luyện chế ra cao nhất cũng chỉ là trung phẩm linh đan mà thôi. Chư Cát Vũ vừa dứt lời, liền kéo theo mấy tên trưởng lão của Thần Hồn Tiên Cung và Vĩnh Hằng Tiên Tông nhao nhao gật đầu đồng ý. Mà Đàm Vân nghe thấy lời này thì liền nói, các vị tiền bối, chỉ sợ trong con đường lý giải đan thuật, các ngươi còn có chỗ thiếu hụt. Như sư phụ ta từng nói, cho dù sử dụng tam giai linh dược, thì cũng có thể luyện chế ra cực phẩm bảo đan. Còn đường đan thuật là bắc đại tinh thâm, làm sao có thể dùng phẩm giai linh dược để kết luận đan dược luyện ra có phẩm giai như thế nào được. Đàm Vân vừa dứt lời, thì Nhữ Yên Vô Cực liền nói, Đàm Vân, ngươi đừng có dùng lời nói để mê hoặc mọi người, cho dù ngươi có là thiên tài, thì những lời vừa rồi ngươi nói ta cũng không tin. Mà Đàm Đài Huyền Trọng nghe thấy lời này, thì liền bảo Nhữ Yên Vô Cực gọi mấy vị tiền bối của Quý Tông ra giám định. Nhưng lời mà Đàm Đài Huyền Trọng vừa nói ra, liền bị Nhữ Yên Vô Cực bác bỏ luôn. Hắn nói chút chuyện nhỏ này, không cần phải quấy rầy mấy vị tiền bối tĩnh tu. Rồi hắn nói, đan dược mà Đàm Vân luyện chế ra, cứ tính là trung phẩm linh đan, nên chỉ được cộng 20 điểm thôi. Đúng lúc này, trên bầu trời bỗng vang lên một đạo thanh âm già nua nói, Vô Cực, sư phụ của Đàm Vân tiểu hữu kia nói rất đúng, tam giai linh dược xác định có thể luyện chế được ra cực phẩm bảo đan. Với lại đan dược mà Đàm Vân tiểu hữu kia luyện chế ra đích thực là cực phẩm trú nhan Á Tôn đan đã thất truyền. Mà người thân là tông chủ đại diện cho Vĩnh Hằng Tiên Tông ta, thua chính là thua, tại sao lại không dám chấp nhận như thế? Về phía Nhữ Yên Vô Cực, nghe được thanh âm này thì thân hình hắn khẽ lắc một cái, rồi sau đó hắn chắp tay lên bầu trời cung kính nói, sư thúc dạy phải, là Vô Cực xử lý không chu toàn. Sau đó, Nhữ Yên Vô Cực cao giọng nói, Đàm Vân luyện chế thành công cực phẩm Á Tôn đan, nên đạt được 800 điểm, như vậy trong trận thứ 3 này Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 2.460 điểm, cộng với 5.890 điểm trước đó, nên tổng kết lại Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 8.350 điểm. Vì thế trong đan thuật thi đấu Hoàng Phủ Thánh Tông đạt giải nhất. Thần Hồn Tiên Cung đạt được 7.700 nên xếp thứ 2. Vĩnh Hằng Tiên Tông đạt được 7.460 nên xếp thứ 3. Nghe được kết quả này, Đàm Đài Huyền Trọng cười ha hả nhìn Đàm Vân nói, người lập công lớn cho tông môn, bổn tông chủ sẽ ghi nhớ trong lòng, khi nào hồi tông nhất định sẽ có thưởng. Đàm Vân nghe vậy thì khiêm tốn nói, đa tạ tông chủ ban thưởng, nhưng mà đan mạch đạt giải nhất là do thủ tịch lãnh đạo có phương pháp, đồng thời cũng có công lao của tất cả mọi người. Nếu như chỉ dựa vào mỗi đệ tử thì cũng không thể làm được điều đó. Nghe được mấy lời này, làm cho Đàm Đài Huyền Trọng càng thích Đàm Vân hơn, thế là hắn hướng phía đám đệ tử đan mạch nói, toàn bộ đan mạch đệ tử, bao gồm cả Thẩm thủ tịch, khi về tông môn ta sẽ có ban thưởng. Dứt lời, Đàm Đài Huyền Trọng liền quay sang Đàm Vân hỏi, xem đan thuật của Đàm Vân đã đạt đến trình độ gì rồi. Đàm Vân nghe thế thì liền trả lời luôn. Hắn nói bản thân trước khi bái nhập vào Hoàng Phủ Thánh Tông đã là thánh giai đại đan sư, nhưng do trong 4 năm gia nhập Hoàng Phủ Thánh Tông, cũng không có nghiên cứu đan thuật, vì thế nên trình độ hiện tại vẫn là thánh giai đại đan sư. Sau khi biết được trình độ luyện đan của Đàm Vân, liền khiến Đàm Đài Huyền Trọng càng thêm cao hứng, thế là hắn liền phong Đàm Vân lên thay Thẩm Tố Băng đảm đương chức thủ tịch đại trưởng lão của nội môn đan mạch. Bởi vì Thẩm Tố Băng cũng đã tấn thăng lên đề giai tôn đan sư, nên không lâu sau sẽ tiến về tiên môn, để đảm đương chức vị trưởng lão của tiên môn đan mạch. Đàm Vân nghe vậy thì liền khom người nói, hồi bẩm tông chủ, đệ tử trình độ còn thấp, không có năng lực trong việc quản lý đan mạch. Xin thỉnh tông chủ thu hồi lại mệnh lệnh, hiện tại đệ tử chỉ muốn toàn tâm tu luyện, tương lai nếu có thành tựu sẽ đền đáp tông môn. Nội dung của tập này đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo nhé.